Ok, chào bạn. Mình là Bảo đến từ K23 khoa du lịch Đại học Duy Tân. Thì hôm nay mình có một số câu hỏi muốn dành cho bạn. Thì không biết bạn có thể giới thiệu về bản thân mình được không ạ? Xin chào bạn, mình tên là Nguyễn Thủy Nam Trân, là sinh viên K23 khoa du lịch của trường Đại học Duy Tân. À, thì cảm ơn bạn. Thì mình có một số câu hỏi như thế này là nếu như bạn là một hướng dẫn viên tương lai thì bạn sẽ sợ gặp về tình huống gì trong lúc mình đang dẫn khách của mình? Bạn có thể chia sẻ mình về một số cái tình huống mà bạn có cảm thấy sợ phải đối mặt với? Thì trong quá trình đi dẫn tour thì mình sợ nhất là gặp phải những cái vị khách khó tính, đặc biệt là những vị khách nữ. Thì về phụ nữ thì người ta luôn muốn hướng đến một cái gì đó tỉ mỉ và chuyên nghiệp hơn, và mình nghĩ đó là một thách thức lớn dành cho mình. Ok, cảm ơn bạn. Sẽ sợ nhất tình huống là gặp khách mà đang đi trên đường mà sẽ có tai nạn xảy ra, nhưng mà tai nạn là lớn thì mình không biết xử lý nó như thế nào cả. Khi mà dẫn khách thì thường á em sẽ sợ cái việc mà mình quên mất cái đoàn hành lý hoặc là cái vé máy bay của mình khi mà tại những cái điểm khách sạn hoặc là một nơi khác. Khi mà mình dẫn khách là đến sân Bạn Nam. Còn mình thì mình sợ khi mà mình dẫn khách đi nước ngoài, ví dụ như là Nhật, Hàn, Mỹ, thì khách sẽ cố tình bỏ trốn tại cái nước sở tại nước nào đó. Có người xỉu trên chuyến hành tour của mình. sợ nhất là khách lọt đòn hay là khách có thái độ không Ok. Ok, chào mừng các bạn quay trở lại với phần 2 của video clip mà chúng ta sẽ nói về các tình huống trong nghề hướng dẫn viên. Và trong phần 2 này chúng ta sẽ có một điều rất là đặc biệt, đó là ngày hôm nay chúng ta sẽ có một khách mời. Anh là một chuyên gia trong lĩnh vực hướng dẫn và đã làm việc trong ngành hướng dẫn 14 năm trời. Và lúc đó thì có một điều đặc biệt hơn nữa, đó là anh quản lý đội ngũ hướng dẫn viên của Viettravel. Một trong những cái điều mà cũng có thể là khó khăn nhưng đầy những cái kinh nghiệm mà có thể chia sẻ cho các bạn trong ngày hôm nay. Và vậy thì chúng ta sẽ cùng chào mừng khách mời của chúng ta ngày hôm nay. Chào mừng anh Hóa sẽ đến với chương trình của chúng ta. Cảm ơn. Khỏe không em? Dạ, vẫn khỏe anh. Anh ngồi chứ? Ok. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ nói về chủ đề về tình huống của nghề hướng dẫn viên. Và trong này chúng ta sẽ bàn với nhau về cách giải quyết tình huống như thế nào luôn. Thì trước tiên chúng ta sẽ nói là nếu như phần 1 các bạn đã xem về những cái nội dung mà chúng ta nói về lý do vì sao mà cái nghề này nó có quá nhiều tình huống như vậy, và chúng ta có thể liệt kê ra một số dạng tình huống như là từ góc nhìn của dịch vụ thì chúng ta sẽ thấy rằng là có rất nhiều dịch vụ, đúng không? Và gắn liền với mỗi dịch vụ thì ở đó sẽ là cách thức phục vụ của nhà cung cấp đối với khách, và chúng ta sẽ có tình huống xảy ra trong quá trình đó. Và đồng thời hướng dẫn viên đồng hành cùng với khách sẽ là những cái hoạt động từ khi đón cho đến khi tuyển. Ở đó cũng rất là nhiều cái tình huống có thể xảy ra, và những góc nhìn khác nhau sẽ cho thấy rằng là chúng ta sẽ có những quan điểm để giải quyết những tình huống khác nhau. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng trò chuyện với khách mời để chúng ta sẽ xem thử là anh sẽ có những cái chia sẻ những cái kinh nghiệm gì dành cho tất cả các bạn trong cái YouTube của chúng ta ngày hôm nay nhé. Và chúng ta sẽ đến quay trở lại cùng với anh Hóa. Câu hỏi đầu tiên sẽ dành cho anh, đó là câu hỏi về cái tình huống. Anh có thể chia sẻ về cái dạng tình huống mà anh thường gặp, và ở đó thì anh chọn một cái tình huống và anh mô tả cái tình huống đó nó đặc biệt như thế nào. Chào tất cả các bạn. Thì về cái tình huống trong du lịch rất là nhiều, bởi vì ngành du lịch là ngành mà nó có quá nhiều sự kiện ở trên mọi cung đường, trong mọi hoàn cảnh, có rất nhiều cái đối tác, và đặc biệt là cái ngành làm việc với con người và con người. Và chính vì ngành làm việc với con người và con người ấy, nó luôn luôn có mọi tình huống xảy ra. Ngày hôm nay khách hàng vui khác, buồn khác, đối tác ngày hôm nay cũng vậy. Sẽ có người họ làm chỉnh chu và có người không chỉnh chu, rơi vào trường hợp không tốt. Tuy nhiên thì các tình huống xảy ra trong du lịch nó nằm hai dạng cơ bản. Thứ nhất là dạng khách quan. Khách quan là gì? Do các yếu tố bên ngoài đi lại. Chẳng hạn ví dụ như mình đang chuẩn bị một bà Hà nó áo hức, khung cảnh rất là đẹp, nhưng mà lên cái đó trời nó mưa. Có những cái tình huống nó chủ quan. Chủ quan là gì? Sáng ngày hôm đó chúng ta hẹn khách đi Cù Lao Chàm, nhưng mà tài xế trên đường đi đến, và một tài xế mới thay vì đi đến khách sạn này đi đến khách sạn khác, và lại phải đoàn mình phải chờ mất lên 10-15 phút, và cả đoàn phải đi để chờ đợi. Đó là tình huống rất là chủ quan. Thì có những tình huống xảy ra trong du lịch, có những tình huống chúng ta giải quyết được ngay lập tức. Ví dụ việc đồ ăn không ngon, chúng ta lập tức nhờ nhà hàng hỗ trợ đổi lại cái việc đồ ăn mới. Có những tình huống chúng ta có thể giải quyết được, có thể là được và có thể không được. Đó là tình huống ở dạng cơ bản là 5 năm. Chẳng hạn như
một cái đoàn khách 50%. Ví dụ như một cái đoàn khách họ muốn đi quay về Hà Nội ngay lập tức thì gia đình có thể xin bạn. Tuy nhiên thì cái giờ họ rất là sát, nên bởi vậy mình chỉ hứa với khách là hỗ trợ ra sân bay và đăng ký thủ tục standby để chờ cái bàn rồi, chứ không thể nào là hứa với khách là có được ngay lập tức. Và có những cái tình huống thì không thể xử lý được. Ví dụ cái tình huống không xử lý được, chẳng hạn như là khách ngày hôm đó họ muốn lập tức bay về Cần Thơ trong buổi tối, nhưng mà chuyến tối không còn nữa, phải đợi sáng ngày hôm sau mới có, đó là tình huống không xảy ra được. Tình huống giống như là rất là nhiều tình huống xảy ra. Như vậy thì anh có một tình huống nào mà anh muốn chia sẻ với các bạn, một cái tình huống nào đó trong cái quá trình mà anh làm việc hướng dẫn, hay là quá trình mà anh học quản lý trong của hướng dẫn viên của anh? Thật ra thì có rất nhiều tình huống, mình mà chia sẻ một tình huống nó đơn giản thôi, nó không quá phức tạp. Tại vì ở trong các tình huống du lịch đã xử lý nó phụ thuộc vào cái trình độ hướng dẫn, cái số năm kinh nghiệm, cái bạn đang làm việc trong công ty nào, công ty đó có power lớn hay là mạnh, bạn đang làm việc công ty đó thì cái văn hóa doanh nghiệp của người lãnh đạo họ sẽ như thế nào tùy vào tình huống. Thì mình chia sẻ một tình huống mà gần như bất kỳ người hướng dẫn viên nào cũng có thể gặp, đó chính là cái chủ quan của người hướng dẫn nữa. Thì ban này thì trong một lần rất khá lâu lắm rồi, cách đây khoảng tầm 9-10 năm. Trong một lần bây giờ làm thủ tục check out, mọi thủ tục đều xong xuôi, và mình kéo vali lên xe cũng kiểm tra khách như bình thường. Trên đường đi ra sân bay Phú Bài thì di chuyển tầm 30 phút. Khoảng 10 phút thì mình mới sực nhớ lại là quên lấy giấy tờ tùy thân của khách và của cả mình luôn. Thì khi này á, mình xử lý bằng cách là đi lui đằng sau xe và gọi điện cho lễ tân khách sạn. Và mình cũng thân thương với khách sạn nên mới nhờ một anh bảo vệ cầm nguyên cái hộ chiếu đó, đón taxi chạy theo ra sân bay Phú Bài. Và mình dịch chuyển nhẹ nhàng lên đằng đầu xe, gần với tài xế, và mình nói với tài xế: anh ơi, chạy cho em tốc độ chậm nhất có thể để mình kéo cái thời gian chờ. Và gần đến cái cửa sân bay, gần đến cái cổng vào sân bay Phú Bài thì chiếc taxi tới và giao cho mình cái hộ chiếu đó. Đó là cái lỗi của người hướng dẫn viên do cái sự chủ quan đưa lại, nhưng mà đó là cách để mình xử lý. Trong cái chỗ này thì Vương muốn hỏi anh một xíu, đó là có phải là đối với mỗi hướng dẫn viên, đối với mỗi công ty thì cái cách mà chúng ta sẽ giải quyết tình huống nó giống nhau hay không? Hay là chúng ta gọi là nó sẽ còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố nữa? Trước khi đi vào câu hỏi này thì mình chia sẻ với Vương một chút. Bản thân người hướng dẫn xử lý xong á, thì bản thân của mình phải tự rút ra cái kinh nghiệm cho mình để lần sau mình đừng có lặp lại. Mình quay trở lại cái tình huống lúc nãy thì kinh nghiệm của mình ngày hôm đó khi lấy được, nhưng mà chiếc taxi nó đổ đằng trước xe 45 chỗ của mình, và khách hàng họ thấy mình cầm cái bịch đó và họ lờ mờ đoán ra nhưng họ không có nói. Nhưng mà nếu như tình huống đó xảy ra một lần nữa thì thay vì như vậy, mình sẽ nhờ xe 45 chỗ chạy lên đằng trước và mình nhàn nhàng đi lên đằng sau, mình gặp tài xế taxi để mình lấy, và khi đó là không ai biết điều gì xảy ra. Đó là cái kinh nghiệm. Nhưng mà quay trở lại là cái cách Vương hỏi là mỗi công ty cách xử lý khác nhau, đúng không? Mỗi con người, mỗi công ty thì cái cách thức xử lý nó có giống nhau trong cái tình huống không? Hay là chúng ta nó gọi là một nguyên mẫu ấy, thì có phải liệu là chúng ta gọi là nguyên mẫu hay không? Hay là nó sẽ khác nhau và nó tùy thuộc vào từng tình huống khác nhau? Thật ra đó, gần như tất cả mọi tình huống nó có thể là gọi là nguyên mẫu, cách thức mình xử lý. Chẳng hạn ví dụ như một cái đoàn khách mà gặp cái sự cố về ăn uống đau bụng, nguyên mẫu đầu tiên là mình phải lập tức cho khách uống nước trước để có thể là làm lỏng đi cái chất độc. Hoặc là khuyên họ ngồi đó kiểm tra sức khỏe, nôn ói gì đó, gọi cấp cứu đưa khách vào bệnh viện và báo điều hành. Tức đó là nguyên mẫu. Nhưng mà có những khi nó không phải là nguyên mẫu, mà nó phụ thuộc vào cái người hướng dẫn đó hoặc là công ty đó. Chẳng hạn như bạn đã làm việc cho một công ty nhỏ, bạn quen với cái việc đó rồi, thì chẳng hạn như cái đoàn ngày hôm đó gặp một cái bữa ăn không ngon, lập tức bạn điện thoại: anh ơi, khách gặp đồ ăn vậy đó, bây giờ theo em nên hỗ trợ thêm một dĩa trứng chiên trên một bàn. Đó là với một trường hợp khác. Nhưng mà với một cái công ty lớn nó sẽ có một quy trình, mình phải điện thoại cho điều hành sẽ làm việc với sale, họ sẽ mất thời gian 4 đến 5 phút và xử lý cái thông tin, xong sau đó mới điện thoại lại cho mình để giải quyết cái vấn đề, chứ mình không thể tự xử lý được.
Dạ. Có nghĩa là gì? Tình huống xử lý có thể phụ thuộc vào kinh nghiệm của người hướng dẫn, Dạ đúng. có thể là phụ thuộc vào cái power của công ty. Chẳng hạn như trong tình huống đó mình có thể nhẹ nhàng đến nói với lại chủ nhà hàng hoặc quản lý nhà hàng: anh ơi, chị ơi, ngày hôm nay em thấy khách ăn không có đủ đồ ăn, anh Dạ. chị có thể hỗ trợ thêm được cái gì không? Dạ. Thì nếu như bạn làm việc cho một công ty lớn thường xuyên đặt ăn nhà hàng đó, lập tức họ sẽ hỗ trợ các bạn. Còn tiền bạc tính sau, giải quyết cái sự hài lòng của khách trước. Nhưng mà cái trường hợp đó là cái trường hợp công ty bạn bao ôm mà. Còn công ty bạn 1 năm 12 tháng chỉ đặt ăn 1 đến 2 đoàn, dễ gì xử lý trong tình huống đó. Đúng rồi. Tại vì thật ra những cái tình huống trong du lịch đôi khi nó có quy tắc và cả bất quy tắc. Dạ. Nhưng mà có thể tóm lại một xíu là chúng ta phải linh hoạt trong mỗi cái Đúng. tình huống khác nhau Đúng. và đưa ra cách thức giải quyết cho nó Đúng. phù hợp. Đúng. Chứ còn đừng có quá máy móc, Đúng. chúng ta sẽ dẫn Đúng. đến những cái kết quả Đúng. nó bị Đúng. sai lầm đi. Đúng. Đúng không ạ? Tại vì cái ngành du lịch là ngành đòi hỏi mang đến một cái yếu tố là sự hài lòng cho khách hàng là điều quan tâm. Dạ. Nên mỗi cái đối tượng khách tâm lý của người miền Bắc khác, người miền Nam khác, Đúng người rồi. miền Trung khác, Việt kiều khác, Việt kiều như Việt kiều Mỹ khác, Việt kiều Pháp khác, Dạ, Việt kiều đúng Úc rồi. khác. Nên mỗi cái đối tượng, cái độ tuổi khác nhau nữa. Nên bởi vậy mình phải có cách thức xử lý nó cực kỳ linh hoạt nhưng Dạ. mà không ảnh hưởng đến khách hàng, Dạ. cái ảnh hưởng đến thương hiệu công ty. Dạ. Dạ, sau mà có một quá trình mà chúng ta đi làm và chúng ta sẽ có rất là nhiều tình huống diễn ra. Vậy thì những cái điều mà anh coi là một trong những cái nguyên tắc hay là những cái lưu ý mà khi chúng ta giải quyết tình huống dành cho các bạn hướng dẫn viên, mà đặc biệt là các bạn trẻ, khi các bạn đang ngồi trên ghế nhà trường, bạn không biết thì bạn sẽ học những cái điều gì, thì bên đâu là những cái nguyên tắc ạ? Cái nguyên tắc đầu tiên của một người hướng dẫn khi xử lý tình huống đó, đầu tiên chúng ta phải bình tĩnh để xem cái tình huống đó nó diễn ra như thế nào. Cái thứ hai, chúng ta phải nhận định cái tình huống đó nó sẽ diễn ra tiếp tục như thế nào nữa. Tức là mình phải nhận định nếu tới đây khách đau bụng thì khách đau bụng nặng hay nhẹ, mình phải nhận định tiếp theo khả năng ngày hôm đó có ngộ độc hay không. Dạ. Tại vì nếu như sau cái buổi ăn trưa mà đau bụng liền rất có thể, nhưng mà khoảng 10 giờ rồi, tức là nếu như chất độc thì thường mà nếu như đau bụng thì khoảng độ 8-9 giờ sáng nó sẽ cảm nhận được liền. Nhưng mà 10 giờ có thể là một cái trường hợp đau bụng khác, thì mình phải nhận định cái tình huống cái đã. Sau khi mình nhận định tình huống, mình sẽ lên cái phương án xử lý ở trong đầu. Và chúng ta luôn luôn có nhiều phương án. Phương án 1, phương án 2, phương án 3. Thì ưu tiên cái phương án 1 mình xử lý trước. Dạ. Sau đó phương án 1 không được thì phương án 2. Phương án 2. Không có phương án 2 sẽ có phương án 3. Và Đúng chúng rồi. ta rất nhiều những cái phương án. Tuy nhiên mà khi xử lý chúng ta phải lưu ý. Đầu tiên là chúng ta phải đảm bảo được quyền lợi của khách hàng luôn luôn được tôn trọng và đảm bảo. Dạ. Tại vì khách hàng họ vui vẻ, hài lòng mới quay lại cái công ty mình. Dạ. Hay nói ngắn gọn hơn đó, ngay tại thời điểm đó họ hài lòng thì cái tour của mình sẽ tiếp diễn rất là tốt. Bởi vì người hướng dẫn mình gần như là một người giám đốc trên tour, và mình sẽ phải xử lý tại chỗ. Đầu tiên là quyền lợi, cái thứ hai là quyền lợi của doanh nghiệp. Doanh nghiệp phải tồn tại phát triển thì sẽ tạo ra cho mình cơ hội phát triển. Còn nếu như ảnh hưởng tới quyền lợi của doanh nghiệp đó bị ảnh hưởng sức khỏe, cơ hội chúng ta có học cũng không. Đầu tiên thứ ba là gì? Chúng ta phải tôn trọng cái quyền lợi của đối tác. Có những tình huống xảy ra thì ảnh hưởng đến quyền lợi của đối tác. Ví dụ như là 12 giờ trưa ăn, 10 giờ khách không có nhà hàng, đối tác là chuẩn bị hết rồi, vậy thì mình phải xử lý như thế nào quyền lợi đối tác. Nhưng mà có những khi chúng ta phải, thứ ba là ưu tiên quyền lợi đối tác, tại vì đó là cái đối tượng mà hỗ trợ trong công việc của mình, khách hàng của mình, đồng thời mình cũng làm việc rất là nhiều. Cái thứ tư là có tình huống xảy ra đôi khi ảnh hưởng tới của bản thân, nhưng mà mình sẽ phải đảm bảo nhân hiệu. Tại vì tài sản lớn của một người hướng dẫn là nhân hiệu, chứ không phải là nhân hiệu này có thể đơn giản hơn nhân hiệu của cá nhân của một con người. Và mình phải đảm bảo nhân hiệu của mình. Nên chúng ta đừng có để tình huống nó xảy ra và ảnh hưởng đến nhân hiệu của mình. Đó là một số tình huống cho bạn. Đó là cái cách để chúng ta luôn luôn nguyên bản. Nhưng mà có những trường hợp khi chúng ta xử lý đôi khi chúng ta bất quy tắc, tùy vào cái tình huống chúng ta. Nói chung là tình huống trong du lịch sẽ rất là nhiều, mà tùy vào cách giải quyết của mọi người hướng dẫn. Nhưng mà chúng ta nhớ tuân thủ quy trình của công ty mình làm. Chúng ta vừa mới được chia sẻ về cái góc nhìn về những dạng tình huống. Chúng ta có tình huống chủ quan và tình huống khách quan, và chúng ta cũng được anh Hóa đã chia sẻ về một tình huống mà anh đã chọn để nói cùng với các bạn. Đó là tình huống
sân bay, nhưng mà chúng ta đã quên đi một trong những cái điều vô cùng quan trọng, đó chính là những cái giấy tờ đi ra hành lý cá nhân, những giấy tờ cá nhân. Thì và cái cách anh đã đưa ra giải quyết cho chúng ta, và đồng thời chúng ta cũng có được đó chính là những cái lưu ý, những cái quy tắc mà khi mà giải quyết tình huống. Và cái điều quan trọng hơn là điều mà gửi đến các bạn đó là chúng ta tùy vào mỗi tình huống khác nhau, chúng ta sẽ có cách thức giải quyết chung. Và như vậy là chúng ta sẽ có những cái lưu ý mà khi chúng ta giải quyết tình huống. Trong đó chúng ta sẽ đề cập đầu tiên đó chính là khách hàng của chúng ta, bởi vì khách hàng là thượng đế, đúng không? Và cái điều thứ hai mà chúng ta cần lưu ý đó là thương hiệu của doanh nghiệp của chúng ta. Thứ ba là chúng ta sẽ liên quan đến đối tác của chúng ta, và tất nhiên là chúng ta sẽ nói đến đó chính là nhân hiệu, là bản thân hướng dẫn viên của chúng ta. Phải tùy vào tình huống, nhưng chúng ta có thể chốt lại một công thức chung cho tất cả những tình huống để các bạn có thể áp dụng, nhưng nhớ là hãy linh hoạt cho từng tình huống phù hợp nhé. Ở đó chúng ta có thể là đầu tiên chúng ta sẽ có sự bình tĩnh và trấn an của khách hàng của chúng ta. Và cái thứ hai chúng ta sẽ phải tìm hiểu cái nguyên nhân, và cái nguyên nhân đó chúng ta sẽ cho ra những cái phương án, những cái nhận định, và phương án 1, phương án 2, phương án 3 thì chúng ta sẽ lần lượt ưu tiên từng phương án, sau đó chúng ta sẽ giải quyết. Nếu như những phương án này nếu như phương án 1 không được thì chúng ta sẽ qua phương án số 2. Và tất nhiên trong quá trình mà chúng ta lên phương án đó, chúng ta biết là chúng ta sẽ gặp những đối tác nào. Thì cách thứ ba là chúng ta liên hệ với những cái đối tượng có liên quan và chúng ta làm việc với họ. Và bước thứ tư chúng ta sẽ nói đó chính là chúng ta sẽ phản hồi một của du khách, hay nói cách khác là chúng ta sẽ trao đổi một với họ với cách thức giải quyết như thế nào ở đâu. Và sau đó là tất cả những hoạt động mà bạn sẽ giúp đỡ khách trong bước thứ 5. Như vậy chúng ta sẽ nhớ rằng là chúng ta sẽ có những cái cách thức để giải quyết tình huống. Và chuyện ngày hôm nay đó là tình huống thì nhiều, nhưng cách thức giải quyết là chuyện không phải là khó khăn. Vậy thì các bạn sinh viên hãy bắt đầu với việc là chúng ta sẽ phải đi vào thực tế và để học như thế nào, và đặc biệt là được một cơ hội cái đi phụ tour thì đó là điều tuyệt vời. Và ngày hôm nay thì có sự góp mặt của anh Hóa rất là hân hạnh, và đặc biệt là sự chia sẻ của anh với những cái kinh nghiệm và những cái trải nghiệm của anh trong cái nghề. Cảm ơn anh rất là nhiều, và hy vọng là những cái tập tiếp theo cũng sẽ được sự góp mặt của anh trong những cái chia sẻ khác nhau, ví dụ như về khách hàng, về những cái vấn đề mà nó rất là đặc biệt của một nghề hướng dẫn. Cảm ơn anh rất là nhiều đã đến với ngày hôm nay.